Xin chào các bác, hôm nay là ngày làm việc đầu tiên của năm 2026. Em xin gửi lời chúc đến toàn thể khách hàng có một năm thuận lợi, kiếm được nhiều tiền và nhận được nhiều dự án. Hôm nay thì em cũng muốn lên một cái video để giới thiệu cho khách hàng về một cái mẫu máy khoan đá BM mới nhập kho tại đây. Thì ở đây thì em đang có một cái mẫu máy khoan đá đến từ hiệu Golden của Trung Quốc. Đây là mẫu GMD40S. Mẫu máy này thì thứ nhất anh em sẽ được trang bị một cái động cơ là 191 kW này, sẽ được trang bị sẵn là thay cần tự động, tích hợp sẵn máy nén khí áp 18. Đấy, đây sẽ là bản có cabin anh em nhé. Giá thì là hơn 2 tỷ. Anh em là quan tâm đến cái mẫu máy này thì có thể liên hệ ngay cho em, thì em sẽ tư vấn chi tiết và báo giá cho anh em nhé.